Xin chào các bạn, video tuần trước mình đã hướng dẫn cách làm thịt bò patty chuẩn vị burger. Thì bạn cũng có hỏi là làm sao làm được cái cốt bánh burger bun mềm xốp giống như ngoài tiệm. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách làm mình không có dùng trứng nhưng mà bánh vẫn rất là mềm xốp, lên màu vàng rất là đẹp. Phần cốt bánh ăn giống như kiểu Burger King hay là McDonald's các bạn. Điều thú vị là mình không cần khuôn chuyên dụng. Bánh burger bun thì ngoài siêu thị bán rất là nhiều. Bạn sẽ hỏi là tại sao phải làm tại nhà chi cho cực vậy. Nhưng mà bánh mình làm tại nhà luôn tươi mới, nướng xong là thơm mùi bơ, mềm xốp, ngon hơn là bánh đóng gói và không có chất bảo quản, không phụ gia. Tuy nhiên, mình cần có cái nguyên liệu mà nhiều bạn có thể chưa quen, đó là bột bạch nha, tiếng Anh gọi là mold, tiếng Đức gọi là Backmice. Bột bạch nha giúp tăng hoạt động của men bột nở tốt hơn, tạo cho cái bánh có ruột mềm xốp. Cái vị thơm rất là đặc trưng của burger và đặc biệt là giúp cho mặt bánh có màu vàng nâu khi nướng và láng mịn. Mình cần là 2 gram. Nếu không có nguyên liệu này, các bạn thay thế bằng 5 gram mật ong nguyên chất. Phân cho thẳng vào bột trộn đều. Bột mì mình dùng 320 gram. Mình có thể dùng bột mì đa dụng có protein 11% hoặc là bột làm bánh mì protein 12, 12,5 là vừa. 3 gram men nở khô hoặc nếu mà mình dùng men tươi như Phương là 9 gram. 3 gram muối, 30 gram đường cát trắng và một nguyên liệu nữa là đường glucose. Phương dùng đường siro bắp, siro ngô của Hàn Quốc. 30 gram bơ. Bơ này mình sẽ làm cho nó tan chảy trước khi mình cho vào bột. Hôm nay mình dùng máy nhồi. Chứ món này các bạn có thể hoàn toàn nhồi bằng tay vì nó không cần phải độ dai như là bánh mì Việt Nam. Phương cho 160 gram nước, 30 gram sữa chua không đường để tăng độ ẩm mềm cho bánh. Nhờ vậy mà cái ruột bánh burger nó sẽ không bị khô và nó có cái độ tơi. Nó không phải là độ mịn như là các bạn ăn bánh mì Hoa Cúc đâu. Nguyên liệu nào mà nãy giờ Phương nói các bạn nghe không kịp có thể bấm vào khung mô tả, Phương để đường link. Mình bấm vào xem công thức. Hoặc các bạn có thể chụp màn hình và lưu lại trong điện thoại. 30 gram bơ Phương để làm cho tan chảy trên hơi ấm của nước sôi hoặc là cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây là mình cho vào luôn. Sữa chua Phương dùng 25 đến 30 gram. Các bạn lưu ý là mình không có cho quá nhiều bột, nó dư axit. Thì khi mà nhồi các bạn sẽ thấy là bột sẽ rất là rời rạc. Bột bánh mì burger thì không có độ dai, xé sợi như là bánh mì Hoa Cúc và cũng không kéo được màng mỏng như là các bạn làm cái window pane test đó các bạn. Nó chỉ cần gom ra thành khối và mịn như vậy. Mình lấy bột ra khỏi thau, dùng tay gom lại cho bột mịn. Bề mặt bột sẽ không có quá láng mịn và không có nhẵn. Khi kéo mỏng thì bạn sẽ thấy vẫn có cái vết nứt rạn rạn. Không sao hết nha các bạn, miễn là bột không có dính tay và gom lại thành khối dẻo là được. Mình sẽ ủ không đoạn bột cho bột nở gấp đôi trong vòng 1 tiếng tùy khí hậu. Ở Việt Nam khí hậu nóng thì có thể là chỉ cần 45 phút thôi. Tốc độ nhồi mở máy thì luôn là trung bình. Nhà Phương có 10 số thì mình để số 4. Thời gian khoảng 12 đến 15 phút là được. Đây là bột sau khi đã nở gấp đôi, các bạn thấy nè, nó rất là mịn. Đó là nhờ vào cái bột bạch nha các bạn. Mình sẽ chia phần. Bánh này thì thực sự là nhà Phương không có thích ăn to lắm. Một viên bột như vậy mình chia ra khoảng 80 gram thì được 7 cái. Còn cái kiểu to như là bánh Whopper của Burger King các bạn là cái viên bột khoảng 100 gram. Công đoạn tiếp theo là mình vê từng viên bột cho tròn, túm lại, đưa cái mặt láng ra ngoài. Khi các bạn gõ từ khóa kiếm cái món này thì trên mạng hướng dẫn cái cách dùng brioche, tức là một cái dòng bột mà dùng nhiều trứng và nhiều bơ. Có cảm giác như là mình ăn bánh mì ngọt. Nhưng mà cái cốt bánh hôm nay của mình nó là thuộc theo dòng bánh mì lạc. Nó không phải là dòng mà ngấy, có nhiều bơ và trứng. Phương có cái khuôn làm bánh burger bun. Đường kính tiêu chuẩn như kiểu Whopper là 12 cm. Viên bột 100 gram. Nhưng mà hôm nay mình chia 80 gram nên cái viên bột nó nằm hơi lỏng lẻo trong cái khuôn. Thật ra là tuy có khuôn Phương cũng ít dùng lắm các bạn. Mình thường hay làm cái cách là lấy giấy bạc tạo hình tròn. Đối với viên bột 80-85 gram thì cái đường kính của khuôn là khoảng 9 đến 10 cm là một bánh có kích cỡ trung bình. Mình sẽ tạo cho cái mí nó hơi lòi ra chút xíu để mình có cái nếp gấp. Nếu bạn không có cái khuôn ring giống như Phương hình tròn thì bạn lấy một cái chén hay cái tô gì đó cũng được. Mình lồng hai cái mép lại với nhau và mình xếp cái phần mí xuống để định hình nó lại. Ở bên trong thì mình cho một cái lớp giấy nướng bánh và cho miếng bột vào. Miếng bột này mình đã có ép mỏng
thì mình mới mang đi ủ công đoạn 2, tức là đậy kín để yên trong khoảng 45 phút. Đây là một lần Phương làm có cho bột nghệ, cái màu nó vàng vàng, và cái cốt bánh 100g mà cái khuôn thì hơi nhỏ, cho nên khi nướng là nó nhô quá cao. Phương phải ăn và làm nhiều lần thì mình mới thấy được là cái sự tương xứng giữa trọng lượng bột và cái đường kính khuôn. Đây là bột sau khi đã ủ để yên khoảng 45-50 phút. Mình xịt lên một lớp sữa, Phương không có phết trứng nha. Rắc thêm một lớp mè hoặc là một lớp yến mạch khô. Đi mở lò nướng khoảng 15 phút. Trước khi cho vào lò thì mình cũng xịt thêm một lần nữa, thì mình mang đi nướng ở 170 độ C trong vòng 17 phút. 15 phút đầu Phương không có mở quạt. Chỉ có 2 phút cuối mình mở quạt cho mặt bánh được vàng. Đây là size bánh trung bình 80g. Nếu bạn chia bánh 100g thì phải nướng 20 phút đến 22 phút. Bánh sau khi ra khỏi lò mình phải lấy liền ra khỏi khuôn. Tháo liền cái lớp giấy nướng bánh. Bánh bên hông có cái độ nhăn nhăn là hoàn toàn bình thường, chứng tỏ là bánh rất là mềm xốp. Burger là nó phải vậy đó các bạn. Để bánh có hình dáng tròn tròn dẹp dẹp như vậy, bạn lưu ý cái cách mình cán bột mỏng cho vào khuôn rồi ủ nha. Một số bạn thì để cho cái viên bột tròn vo. Ủ và nướng thì nó sẽ tròn ủng lên như trái banh, nó không có ra cái hình dáng bánh mì burger. Cách làm thịt bò burger thì bạn xem video của tuần trước, cũng như là cái cách trình bày trang trí cho một cái chiếc bánh burger. Tuần này thì mình có cho thêm thịt bacon, hun khói, chiên giòn, cũng như là vài lát bơ. Trong nhà hàng mình có thể ghim một cái cây xiên que từ trên xuống để định hình bánh. Đây lần đầu mình làm hành tây chiên giòn. Khi bạn ăn ở các burger house thì họ có những cái kiểu gọi là onion rings đó các bạn. Khi nào mà công thức chuẩn, Phương sẽ chia sẻ cách làm sau. Bánh rất là ngon, tụi nhóc nhà mình rất là thích. Mọi nguyên liệu đều tự làm tại nhà. Phương cũng thường dùng cho ăn sáng kẹp phô mai, mứt. Hoặc nếu mà không chia phần cho hết khối bột vào khuôn sandwich thì sẽ như vậy. Chúc các bạn làm thành công, và nếu có thắc mắc gì cứ để lại bình luận cho Phương nha. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.